bắt đầu ngay thôi nào. Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau đóng vai thám tử, điều tra một hiện trường vụ án ở quy mô lớn nhất từng được biết đến trong vũ trụ. Mục tiêu là giải mã một lực lượng vô hình, một thứ đang thực sự xé toạc vũ trụ của chúng ta ra thành từng mảnh. Vũ trụ bao la kia không chỉ là một khoảng không tĩnh lặng đâu. Ồ không, nó ẩn chứa những bí mật vượt xa trí tưởng tượng. Hôm nay, chúng ta sẽ bóc tách một khái niệm, thứ mà, nói thật nhé, nó đang thách thức mọi nền tảng của vật lý hiện đại. Để bắt đầu, chúng ta hãy cùng đặt ra một câu hỏi mang tính cốt lõi nhất. Kiểu như, hãy tưởng tượng có một bàn tay vô hình nào đó. Bàn tay này đang liên tục thổi phồng vũ trụ của chúng ta lên giống như một quả bóng bay khổng lồ vậy. Và nó không hề có dấu hiệu dừng lại. Vậy thì ai, hay chính xác hơn là cái gì đã cung cấp năng lượng cho quá trình thổi phồng không hồi kết này? Khái niệm này thực sự là khởi nguồn cho một cuộc khủng hoảng nhận thức cực kỳ lớn. Vậy, bước vào phần 1, vũ trụ đang tăng tốc. Chúng ta sẽ lật mở hồ sơ vụ án từ sự giãn nở không ngừng này. Mọi người biết đấy, những logic thông thường hàng ngày của chúng ta hoàn toàn vô dụng ở quy mô vũ trụ. Cứ thử ném một hòn đá lên cao mà xem. Theo định luật tự nhiên trên trái đất, lực hấp dẫn tất yếu sẽ kéo nó lại. Hòn đá sẽ bay chậm dần rồi rơi xuống đất. Rất hợp lý đúng không? Nhưng thực tại vũ trụ lại thích chơi nông cơ. Đáng lẽ sau vụ nổ Big Bang, vũ trụ phải chậm dần lại dưới tác động của lực hấp dẫn. Thì không, nó lại đang làm điều hoàn toàn ngược lại. Nó đang tăng tốc, nó giãn nở ngày một nhanh hơn. Chà, điều này thực sự giống như một gáo nước lạnh tạt thẳng vào giới khoa học lúc bấy giờ, xô đổ mọi giả định vật lý nền tảng nhất. Vậy làm thế nào mà nhân loại nhận ra được cú sốc này? Chuyển sang phần 2, những siêu tân tinh mờ ảo. Đây chính là một khám phá chấn động vào năm 1998. Để đo lường được cái đại dương không gian mênh mông vô tận ngoài kia, hay nhóm nghiên cứu hoàn toàn độc lập đã sử dụng những cấu trúc cực kỳ đặc biệt, gọi là siêu tân tinh loại IA. Nghe thì có vẻ học thuật, nhưng nói một cách đơn giản, chúng là những vụ nổ sao sáng rực rỡ và cực kỳ ổn định. Độ sáng của chúng khi nổ gần như đồng nhất mọi lúc, mọi nơi. Vì thế, chúng đóng vai trò như những ngọn hải đăng vũ trụ vô cùng hoàn hảo. Các nhà thiên văn dùng chúng như một chiếc thước đo tiêu chuẩn. Ánh sáng chúng phát ra càng mờ thì tức là khoảng cách từ đó đến chúng ta càng xa. Nhưng đây mới là cú twist cực mạnh này. Khi các nhà khoa học tiến hành quan sát, họ kinh ngạc nhận ra những ngọn hải đăng này mờ hơn dự đoán rất nhiều. Nó xa hơn mức mà bất kỳ lý thuyết nào lúc bấy giờ có thể giải thích. Thực ra, sự mờ ảo bất thường này đã chứng minh một sự thật động trời. Sự giãn nở của vũ trụ không hề chậm lại. Đang có một lực vô hình nào đó đẩy các thiên hà ra xa nhau với một tốc độ ngày càng điên rồ hơn. Và chính sự tăng tốc phi tự nhiên này sẽ dẫn chúng ta tới phần 3, kẻ thống trị vô hình, lực lượng đang xé toạc vũ trụ. Trọng tâm ở đây chính là quy mô khổng lồ đến mức gây choáng váng của thế lực này. Năng lượng tối chiếm tới khoảng 68% toàn bộ vũ trụ. Thử tưởng tượng chúng ta đang sống trong một căn phòng khổng lồ đi, nhưng gần 70% diện tích của cái phòng đó lại hoàn toàn tàn hình. Không ai nhìn thấy, không thể chạm vào, hoàn toàn trống rỗng đối với các giác quan của chúng ta. Thế nhưng, sức mạnh của nó lại đang chi phối toàn bộ mọi thứ xung quanh. Đó chính là năng lượng tối, một kẻ cai trị giấu mặt. Vậy rốt cuộc, cái thứ tàn hình này là gì? Giới vật lý nghi ngờ rằng nó có liên hệ mật thiết với năng lượng chân không. Theo cơ học lượng tử thì những gì chúng ta vẫn nghĩ là không gian trống rỗng, thực chất lại không hề trống rỗng chút nào. Nó lúc nhúc, chứa đầy những dao động lượng tử không ngừng nghỉ. Và chính đám dao động này lại tạo ra một mức áp suất khổng lồ, đẩy văng mọi thứ ra xa, hoạt động như một thứ phản trọng lực hoàn hảo vậy. Giải thích thế nghe khá hợp lý đúng không? Nhưng khoan đã, nó lại kéo theo một nghịch lý toán học lớn nhất, gây đau đầu nhất cho giới khoa học hiện nay. Cùng đến với phần 4, thảm họa hàm số. Vấn đề bắt đầu khi các nhà khoa học đưa cái giả thuyết năng lượng chân không này vào phương trình toán học. Kết quả tính ra vô lý đến mức nực cười. Để dễ hình dung mức độ sai số khủng khiếp này nhé, cứ tưởng tượng chúng ta thử đoán cân nặng của một chiếc xe hơi thông thường đi. Nhưng sau khi tính toán kỹ lưỡng đủ đường, kết quả trên giấy lại phán rằng cái xe đó nặng hơn cả toàn bộ hành tinh trái đất gộp lại. Sự chênh lệch giữa lý thuyết và thực tế đo đạc, nó nằm ở một cái tầm hoàn toàn không thể chấp nhận nổi. Vậy cụ thể sự sai lệch đó là bao nhiêu? Chuẩn bị tinh thần nhé. Nó là 10 mũ 120, tức là số 1 và theo sau là tận 120 chữ số 0. Vật lý lượng tử dự đoán năng lượng chân không phải lớn gấp 10 mũ 120 lần so với lượng năng lượng tối mà chúng ta thực sự quan sát được ở ngoài kia. Mọi người ạ, đây không phải là kiểu sai số làm tròn lẻ tẻ đâu. Đây thực sự là một hố sâu vô tận ngăn cách sự hiểu biết của nhân loại với thực tại của vũ trụ. Lối tính toán khổng lồ này giống như một cái tát nảy lửa thẳng vào mặt nền vật lý hiện đại vậy. Nó ném tất cả những kiến thức mà chúng ta từng tin là vững chãi nhất vào sọt rác. Giới khoa học đành ngậm ngùi gọi nó là thảm họa hàm số vũ trụ. Có thể nói, đây là một trong những nghịch lý tồi tệ nhất, bí ẩn nhất trong toàn bộ lịch sử khoa học nhân loại. Và đối mặt với một nghịch lý lớn đến như thế, chúng ta đành bước vào phần cuối cùng của cuộc điều tra hôm nay. Phần 5. Câu trả lời nằm ở đâu? Khám phá những mảnh ghép còn thiếu.
Câu hỏi hóc búa nhất bây giờ là nếu năng lượng tối thực sự có thật và đang hoạt động như những gì quan sát thấy, thì tại sao nó lại nhỏ bé đến mức gần như không thể đong đếm nổi, nhưng lại dư sức thao túng cả vạn vật? Liệu có phải chúng ta đang hoàn toàn mù quáng, bỏ lỡ mất một chân lý khoa học nền tảng nào đó chưa được tìm ra? Hay thực chất đã có một thế lực hoàn toàn mới, một thứ nằm ngoài mọi định luật tự nhiên đã biết, đang âm thầm giật dây thực tại của chúng ta? Chúng ta sẽ khép lại bài phân tích hôm nay với nghịch lý thực sự gây choáng váng này. Để lần tới, khi đứng dưới bầu trời đêm và nhìn lên những vì sao lấp lánh ở khoảng không xa xăm kia, chúng ta có thể chậm lại một chút và tự hỏi, giữa đại dương vũ trụ tối tăm và vô tận đó, điều gì thực sự đang nắm giữ quyền cai trị tối cao? Chà, vũ trụ vẫn còn quá nhiều điều kỳ bí. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hành trình hôm nay và hãy luôn giữ cho mình sự tò mò về thế giới bao la. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.